Chào các bạn, lại là 5 phút thôi đây. Myanmar đã rơi vào tình trạng hỗn loạn kể từ khi quân đội lật đổ nhà lãnh đạo Aung San Suu Kyi vào ngày 1 tháng 2. Sự việc này đã gây ra một cuộc nổi dậy mà chính quyền quân sự đã tìm cách dập tắt bằng các cuộc đàn áp chết người. Tính tới ngày 3 tháng 4, khi mà 5 phút thôi thực hiện nội dung này, thì đã có hơn 550 người đã thiệt mạng trong cuộc bất ổn chống đảo chính này. Trong bối cảnh số người chết đang gia tăng, một số nhóm phiến quân đứng sau cuộc biểu tình và Ủy ban Tổng đình công của các dân tộc đã kêu gọi các lực lượng dân tộc thiểu số của đất nước đứng lên chống lại sự áp bức bất công của quân đội. Họ đe dọa sẽ chống trả nếu quân đội không ngừng giết những người biểu tình chống đảo chính và sẽ biến cuộc biểu tình thành một cuộc nội chiến. Các nhóm này hoạt động kể từ khi đất nước giành độc lập khỏi ách thống trị của thực dân Anh năm 1948. Họ đấu tranh giành quyền tự chủ, bản sắc dân tộc, ma túy và tài nguyên thiên nhiên. Vào đầu tháng 3, quân đội chính phủ đã đưa một số nhóm vũ trang ra khỏi danh sách các tổ chức khủng bố. Nhưng tới cuối tháng 3, chính phủ đã tiến hành các cuộc không kích ở phía đông bang Karen, cuộc không kích đầu tiên trong 20 năm qua, nhắm vào lữ đoàn số 5 của Liên minh Quốc gia Karen, KNU, sau khi nhóm này chiếm một căn cứ quân sự. Vậy các nhóm phiến quân này mạnh cỡ nào mà họ có thể đe dọa quân đội quốc gia? Tại Myanmar, ngoài 405.000 quân của chính phủ do sắc tộc Bama thống trị, thì còn hơn 20 nhóm vũ trang của các dân tộc thiểu số với quân số hơn 100.000 người và các nhóm phiến quân này đang kiểm soát 1/3 lãnh thổ Myanmar. Tuy nhiên, trong video này, 5 phút thôi chỉ thống kê 10 nhóm phiến quân mạnh nhất và có sức ảnh hưởng lớn nhất tại Myanmar. Đứng thứ 10 trong danh sách là Quân đội Liên minh Dân chủ Quốc gia Myanmar, viết tắt là MNDAA. Đây là một nhóm vũ trang nổi dậy ở khu vực Kho Khang, Myanmar, được thành lập ngày 12 tháng 3 năm 1989 do Phuong Kyasin lãnh đạo. Việc không hài lòng với Đảng Cộng sản đã khiến Phuong Kyasin ly khai và thành lập MNDAA. Họ thu lợi từ việc thu hoạch thuốc viện và chế biến heroin. Tổ chức này cũng sản xuất methamphetamine. Vào tháng 8 năm 2009, MNDAA đã tham gia vào một cuộc xung đột bạo lực với lực lượng vũ trang Myanmar. Cuộc xung đột khiến MNDAA mất quyền kiểm soát khu tự quản Kho Khang và khoảng 30.000 người tị nạn đã chạy sang tỉnh Vân Nam, Trung Quốc. Hiện nay, MNDAA hoạt động với quân số khoảng 2.000 đến 4.000 người và không có trụ sở cố định. Ở vị trí thứ 9 là Quân đội Liên minh Dân chủ Quốc gia NDAA. Đây là một nhóm quân nổi dậy ở miền đông bang Shan, Myanmar, được thành lập năm 1989 do Sai Lun lãnh đạo, đặt trụ sở tại Mông La, bang Shan, Myanmar, sát biên giới Trung Quốc. Khu vực Mông La từng nằm dưới quyền kiểm soát của một số lãnh chúa kể từ những năm 1960. Tới năm 1989, NDAA được thành lập sau khi tách ra từ Đảng Cộng sản Miến Điện. Khu vực này được hưởng lợi về tài chính từ việc thu hoạch thuốc viện và buôn bán ma túy. Tuy nhiên, năm 1997, NDAA tuyên bố cấm thuốc viện ở vùng Mông La. Hiện tại, tổ chức này hoạt động ở thị trấn Mông Park, bang Shan, Myanmar với quân số khoảng 3.000 đến 4.000 người. Vị trí thứ 8, Quân đội Giải phóng Quốc gia Tayang TNLA. Đây là một nhóm quân nổi dậy hoạt động tại Thao Pang, bang Shan, Myanmar với quân số hơn 6.000 người, được thành lập từ tháng 1 năm 1992 do Ta Ác Bong lãnh đạo. Có trụ sở tại Nam San, thủ phủ của quận Thao Pang ở phía bắc bang Shan của Myanmar. TNLA được biết đến với vai trò phản đối buôn bán ma túy, tích cực phá hủy các cánh đồng anh túc, nhà máy tinh chế heroin và phòng thí nghiệm meth. Tổ chức này được thành lập với mục đích tiếp tục chiến đấu cho quyền tự quyết của người Tayang. Vị trí thứ 7, Quân đội Arakan, viết tắt là AA, là một nhóm vũ trang hoạt động tại bang Chin, bang Kachin, bang Shan và khu vực biên giới Bangladesh, được thành lập vào ngày 14 tháng 4 năm 2009 do Thiếu tướng Thuan Ratnang lãnh đạo và có trụ sở tại Laiza, bang Kachin, Myanmar. Quân đội Arakan có chủ trương ủng hộ quyền tự quyết cho cộng đồng đa sắc tộc Arakan, bảo vệ và phát huy bản sắc dân tộc và di sản văn hóa của người Arakan, cũng như phẩm giá quốc gia và lợi ích tốt nhất của người Arakan. Tổ chức này hiện có khoảng 7.000 quân và là một trong số những tổ chức hoạt động tích cực nhất. Vị trí thứ 6, Quân đội bang Shan, miền Bắc, viết tắt là SSAN. Tổ chức này là một nhóm nổi dậy dân tộc Shan ở Myanmar với hơn 8.000 quân.
Quân đội Bang San được thành lập vào ngày 24 tháng 4 năm 1964 và Đảng Tiến bộ Bang San được thành lập vào năm 1971. Có trụ sở tại Wan Khai, thị trấn Kaysi, Bang San, Myanmar. Các khu vực dưới sự kiểm soát của tổ chức này đã đạt được một mức độ tự trị và thành lập đặc khu 3 của Bang San, bao gồm Nam Kham, Lang Kho, Sipo, Khoang Me, Mông Su, Tang Giang, Mông Yai, Kaysi và thị trấn Lai Sio thuộc Bang San, Myanmar. Vị trí thứ 5, Quân đội Kachin độc lập, viết tắt là KIA. Là một tổ chức phi nhà nước, một nhóm chính trị của dân tộc Kachin ở miền Bắc Myanmar, được thành lập vào ngày 5 tháng 2 năm 1961 do tướng Enbala lãnh đạo, có trụ sở ở Laiza, phía nam bang Kachin gần biên giới Trung Quốc. Người Kachin là liên minh của 6 bộ tộc có quê hương bao gồm lãnh thổ ở Vân Nam của Trung Quốc, Đông Bắc Ấn Độ và bang Kachin ở Myanmar. Đây cũng là khu vực hoạt động của tổ chức này. Khi mới thành lập, họ tổ chức các cuộc biểu tình phản đối tuyên bố đưa các khu vực Pimao, Gaolan, Kamphan vào Trung Quốc trong Hiệp ước Biên giới Miến Điện, Trung Quốc. Sau đó, họ tuyên bố mục đích của mình rằng muốn thành lập một nước Cộng hòa Kachin độc lập. Ngày nay, tổ chức này đang có khoảng 10.000 đến 12.000 quân. Ở vị trí thứ 4 là Quân đội Giải phóng Quốc gia Karen, viết tắt là KNLA. Là một chi nhánh quân sự của Liên minh Quốc gia Karen, được thành lập từ năm 1949, có trụ sở tại Manuplau, bang Kayin, Myanmar, do Samutu Saipo lãnh đạo. Tổ chức này được thành lập khi sự căng thẳng lên tới đỉnh điểm giữa người Karen và người Miến Điện, ngay sau khi giành được độc lập khỏi Vương quốc Anh. Họ đấu tranh cho quyền tự quyết của người Karen tại Myanmar. Năm 1976, Liên minh Quốc gia Karen thay đổi chính sách của mình về việc muốn có một nhà nước độc lập. Hiện tổ chức này có 12.000 quân, hoạt động tại các bang phía nam Myanmar như bang Kaya, bang Kayin, bang Tanin Thari, bang Bago và bang Mon. Vị trí thứ 3 là Hội đồng Xã hội Chủ nghĩa Quốc gia của Nagaland, viết tắt là NSCN. Là một nhóm ly khai người Naga hoạt động chủ yếu ở Đông Bắc Ấn Độ và vùng Sagaing của Myanmar. Được thành lập ngày 31 tháng 1 năm 1980 do Thunaleng Muiva lãnh đạo, có trụ sở tại quận Peren, Nagaland, Ấn Độ. Mục tiêu chính của tổ chức là thiết lập một nhà nước Naga có chủ quyền mà người dân trong khu vực đề xuất là nhà nước Nagalim, bao gồm tất cả các khu vực sinh sống của người Naga ở Đông Bắc Ấn Độ và Tây Bắc Myanmar. Tổ chức này hiện đang có khoảng 15.000 quân và họ đang đấu tranh để tách Nagaland khỏi Ấn Độ. Vị trí thứ 2, Quân đội Nhà nước United Wa, viết tắt là UWSA. Đây là cánh quân sự của Đảng Liên bang Wa, là đội quân dân tộc thiểu số được thành lập ngày 17 tháng 4 năm 1989, có trụ sở tại Pankham, Myanmar. Ngày 1 tháng 1 năm 2009, tổ chức này tự tuyên bố bang Wa là một vùng lãnh thổ độc lập với phần còn lại của đất nước Myanmar và điều hành bởi Tổng thống Bao Yeol-seang dưới cái tên là Nhà nước Wa. Mặc dù chính phủ Myanmar không chính thức công nhận chủ quyền của bang Wa, nhưng lực lượng vũ trang Myanmar đã thường xuyên liên minh với quân đội nhà nước United Wa để chiến đấu chống lại các nhóm dân quân theo chủ nghĩa dân tộc San, chẳng hạn như quân đội bang San miền Nam. Ngày nay, tổ chức này có khoảng 20.000 đến 25.000 quân. Đây là tổ chức có ảnh hưởng nhất tại Myanmar. Sui Kang là một chỉ huy quân sự của tổ chức này. Ông đã thành lập tập đoàn Hong Pang vào năm 1998 và hoạt động trong lĩnh vực buôn bán ma túy. Ngày nay, vị thế của tập đoàn này không chỉ gói gọn tại bang Wa, mà nó còn kiểm soát cả nền kinh tế Myanmar trong lĩnh vực xây dựng, nông nghiệp, đá quý và khoáng sản, xăng dầu, điện tử và truyền thông, bán lẻ. Tập đoàn Hong Pang có trụ sở tại Pankham với các văn phòng ở trên khắp đất nước. Quân đội nhà nước United Wa cũng đã điều hành ngân hàng của riêng mình trong quá khứ. Khu Thun Thing, con rể của Bao Yeol-seang, là chủ sở hữu kiêm giám đốc điều hành của Yangon Airways và là chủ tịch của công ty Techcam, điều hành một chuỗi khách sạn. Cựu Thủ tướng Thái Lan Thaksin Shinawatra và quân đội Thái Lan cũng có mối quan hệ kinh doanh lâu dài với quân đội nhà nước United Wa. Đầu bảng là quân đội bang San, miền Nam, viết tắt là SSAS. Còn được gọi với cái tên đơn giản là quân đội nhà nước San, thuộc Hội đồng Khôi phục bang San. Đây là nhóm vũ trang lớn nhất trong các nhóm nổi dậy ở Myanmar, với quân số khoảng 20.000 đến 35.000 người, hoạt động tại bang San, các khu vực ở biên giới Thái Lan và Trung Quốc, do Trung tướng Yuck Sek lãnh đạo và được thành lập vào ngày 26 tháng 1 năm 1996.
có trụ sở tại Lôi Thai Lâng, bang Shan. Tổ chức này được thành lập với mục đích thúc đẩy các chính sách, bao gồm tìm kiếm sự thống nhất giữa những người dân tộc thiểu số, đấu tranh cho sự bình đẳng của người dân của bang Shan, thiết lập hệ thống quyền dân chủ, cải thiện điều kiện sống của người Shan, chống ma túy và buôn người, và khôi phục hòa bình trong bang Shan. Tổ chức này cũng cam kết không chỉ bảo vệ tất cả trẻ em khỏi tác động của các hoạt động quân sự và nỗ lực tốt nhất có thể để tạo điều kiện cung cấp viện trợ nhân đạo cần thiết và chăm sóc cho tất cả trẻ em ở bang Shan, mà còn cam kết cấm sử dụng trẻ em trong hoạt động thù địch, và họ cũng đảm bảo rằng trẻ em sẽ không bị tuyển mộ hoặc buộc phải liên kết với các lực lượng vũ trang. Mặc dù Hội đồng Khôi phục bang Shan đã áp dụng một chính sách mạnh mẽ về việc chung sống hòa bình, nhưng họ vẫn liên tục bị tấn công bởi các nhóm vũ trang dân tộc khác. Ngoài 10 tổ chức trên thì Myanmar cũng còn rất nhiều tổ chức khác. Tuy nhiên, các tổ chức này có quy mô quân đội khá nhỏ, từ vài trăm đến dưới 2.000 quân, và cũng khá ít thông tin về các tổ chức này. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Đừng quên nhấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh nếu thấy video này hữu ích. Hẹn gặp lại các bạn tại những video tiếp theo.